Mình xin chào tất cả các bạn. Thì trong cái video hôm nay thì mình xin chia sẻ với các bạn cách trồng củ cải trong cái thùng xốp nha các bạn. Với cách làm này thì nó rất là đơn giản, chúng ta đỡ mất nhiều thời gian và công sức nha các bạn. Và đặc biệt mình có chia sẻ với các bạn một mẹo mình sử dụng cái chất lỏng này nè các bạn, để tưới cho cây, làm cho cây lúc nào cũng xanh tốt nha các bạn. Và cái củ của nó cũng chuyển sang cái màu hồng hồng rất là đẹp các bạn. Các bạn ngâm hạt giống dưới nước ấm khoảng 30 độ C nha các bạn. Thì nếu các bạn không có đo được nhiệt độ thì các bạn ngâm theo tỷ lệ là 2 phần nước sôi 3 phần nước lạnh các bạn. Thời gian ngâm thì chúng ta ngâm khoảng từ 2 giờ đến 4 giờ nha các bạn. Ở đây mình ngâm được khoảng hơn 3 giờ nè các bạn. Sau đó thì các bạn sẽ vớt nó ra và các bạn đem đi rửa sạch cái chất nhờn nha các bạn. Và bây giờ chúng ta đem đi gieo hạt nha các bạn. Thì đây là cái khay mà chứa cái hạt mình chỉ để dùng để gieo thôi các bạn. Mình gieo cho nó dày như vậy để tiết kiệm diện tích đó các bạn. Sau khi nó nảy mầm thì mình sẽ bứng nó ra cái thùng mới nha các bạn, cho nó thưa hơn, nó mới phát triển được cái củ của nó các bạn. Mình phủ lên trên một cái lớp rơm nha các bạn. Thì cái lớp rơm này có tác dụng là nó giữ ẩm nha các bạn, cho cái hạt giống chúng ta nó nảy mầm. Sau 5 ngày gieo hạt này các bạn, bây giờ mình sẽ bứng nó ra cái thùng mới nha các bạn. Lúc này thì các bạn sẽ trồng nó thưa hơn nha các bạn. Khoảng cách giữa các cây khoảng từ 7 đến 10 cm đó các bạn. Sau 5 ngày tiếp theo này các bạn, các bạn có thể thấy là cái cây nó màu hồng hồng rất là đẹp nha các bạn. Nếu các bạn xem video mà các bạn thấy hay, các bạn like và chia sẻ video. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì các bạn đăng ký kênh để ủng hộ mình. Để mình có động lực cho các bạn ra thật nhiều video hay cho các bạn nha. Bây giờ thì chúng ta sẽ làm cỏ và xới gốc cho nó nha các bạn. Bây giờ thì mình bật mí cho các bạn cái thứ chất lỏng mà mình tưới cho củ cải này các bạn. Đó là mặt rỉ đường nha các bạn. Mình không biết tại sao khi mình tưới thứ này mà nó lại xanh tốt đến như vậy các bạn. Và cái củ của nó thì cái màu nó
chuyển sang cái màu hồng hồng nó rất là đẹp nha các bạn. Các bạn thấy không? Sau khi mình tưới nước được 2 ngày nè các bạn, nó rất là nhanh tốt luôn các bạn. Bạn thấy cái lá của nó rất là xanh mướt luôn nha các bạn. 2 ngày sau khi mình tưới cái mặt thủy đường đó các bạn. Đây các bạn xem này, cái củ của nó nè các bạn, nó không phải màu đỏ nha các bạn, nó là màu hồng, nó rất là đẹp các bạn. Cái củ nó đang lớn lên. Bây giờ thì để cho cái cây nó tập trung nó nuôi cái củ thì các bạn ngắt bớt các cái lá của cây nha các bạn. Các bạn cứ ngắt thoải mái các bạn, nó không ảnh hưởng gì hết các bạn. Lưu ý là chúng ta chừa lại cái ngọn của nó nha các bạn. Nếu các bạn ngắt cái ngọn thì nó chết luôn rồi, đáng chịu nha các bạn. Chúng ta chỉ ngắt những cái lá già ở xung quanh thôi, chừa cái lá non và cái ngọn để cho cái cây nó tiếp tục nó sống nha các bạn. Bây giờ mình sẽ thu hoạch nó cho các bạn xem nha các bạn. Thì cái giống củ cải này thì nó tương đối là nó nhỏ các bạn, nhưng mà nó có một cái màu hồng, mình thấy nó rất là đẹp các bạn. Cái này do không có thời gian cho nên mình thu hoạch nó sớm các bạn. Nếu mình tiếp tục mình để nữa thì nó sẽ to ra thêm nha các bạn. Các bạn trời nó nắng cho nên các bạn nhìn hơi khó thấy cái màu của nó các bạn. Để mình tưới vô nước vô các bạn. Ở khi mình tưới nước vô thì nó lên cái màu này rất là đẹp các bạn. Video mình đến đây là kết thúc. Cũng xin tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo các bạn.